Hello, xin chào mọi người đến với tập 2 của Freedom Story. Và vị khách mời đặc biệt trong hôm nay đó chính là anh Nguyễn Anh Tuấn, Chủ tịch Hội Hot Sài Gòn. Và em là Thông Hoàng à. Em là Trần My đến từ Harley Davidson Việt Nam. Harley Owner Group còn được gọi thân mật với cái tên là Hot. Đây là cộng đồng chơi xe mô tô của những anh em Harley Davidson, được thành lập chính thức vào năm 1983 do chính Harley Davidson thành lập và bảo trợ. Và trải qua nhiều năm tháng thì hiện nay đã có hơn 1 triệu thành viên của Hot trên toàn thế giới và các vùng lãnh thổ. Harley là rất thành công trong việc lan tỏa tinh thần biker tới các anh em, trong đó có Việt Nam và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh. Và xin chào anh Tuấn. Thay mặt cho Harley Davidson, em xin cảm ơn anh đã dành chút thời gian của mình tới đây để chia sẻ những câu chuyện để cho anh em có thể được biết. Và anh có thể giới thiệu một chút về bản thân mình không ạ? Xin chào. Cảm ơn Thông và My, cũng như cảm ơn Harley Davidson Việt Nam đã tạo cơ hội để tôi được tham gia để chia sẻ ngày hôm nay. Tôi tên là Nguyễn Anh Tuấn, là chủ tịch của Hot Sài Gòn Chapter. Dạ, em rất là tin cái gọi là cơ duyên và sự lần gặp gỡ đầu tiên. Thì với anh á, cái cơ may nào đã giúp cho anh và Harley Davidson đến với nhau cho đến tận bây giờ ạ? Thực ra thì trước đây thì tôi không biết nhiều về dòng xe Harley Davidson, nhưng tôi được một người anh giới thiệu và mà dẫn dắt vào cái thế giới này, và sau đấy là tôi không thoát ra được nữa. Thì chiếc xe đầu tiên mà tôi được tiếp xúc đó là một chiếc xe V-Rod của Harley. Đó là một cái dòng xe rất đặc biệt, được kết hợp giữa Harley Davidson và Porsche, mà nó rất là khác biệt với những chiếc xe khác. Thì điều đầu tiên cuốn hút tôi là cái vẻ đẹp của chiếc xe, và thứ hai là cái tiếng bô và cái sự mạnh mẽ của cỗ máy. Và sau đấy thì tôi tìm hiểu thêm nhiều về các cái dòng xe khác của Harley, và từ đó là tham gia sâu hơn trong cái cuộc chơi. Dạ vâng, thì qua những trải nghiệm của anh thì em cảm thấy anh chính là một fan trung thành của Harley Davidson. Thì chắc hẳn anh đã trải nghiệm được rất là nhiều dòng xe của hãng. Vậy anh có thể chia sẻ cho mọi người thêm về những dòng xe của Harley mà anh đã từng sử dụng không ạ? Tôi hiện nay tôi đã được trải nghiệm chiếc xe Harley đầu tiên là V-Rod, chiếc xe thứ hai là Streetline, và chiếc xe thứ ba là Roadline CVO. Dạ, tính đến thời điểm hiện tại thì anh đã tham gia Hot được bao nhiêu năm rồi? Và kể từ năm nào thì anh đảm nhận cái vị trí là chủ tịch của Hot ạ? Tôi tham gia Hot cũng được hơn 5 năm và đảm nhiệm vị trí chủ tịch Hot Sài Gòn Chapter từ năm 2019. Và khi mà làm chủ tịch của Hội Hot Sài Gòn thì anh có cảm nhận những cái điều đặc biệt cũng như là những điều ý nghĩa nhất khi mà được đảm nhận vị trí này không anh? Điều đặc biệt nhất khi mà tham gia Hot Sài Gòn là tôi có cơ hội được làm quen với rất là nhiều người, những anh em rất là tuyệt vời, và được cùng họ trải nghiệm nhiều cái cung đường tuyệt đẹp ở Việt Nam mà có lẽ là không bao giờ tôi sẽ đến được nếu như không có Harley Davidson và không có những cái chiến hữu từ Hot Sài Gòn Chapter. Dạ, với việc điều hành một hội nhóm lớn như Hot và cũng như là việc phải gánh thêm trách nhiệm cũng như là những công việc phải làm, tụi em được biết anh là một luật sư nổi tiếng, có công ty riêng, vừa sở hữu một cái công việc riêng và vừa tham gia vào hội Hot, thì anh có cảm thấy có thách thức nào hay không? Thách thức lớn nhất khi mà tham gia và điều hành Hot Sài Gòn đó là làm sao để kết nối được những con người rất là thành đạt. Như các bạn đã biết, để sở hữu được một chiếc xe Harley và có thời gian để theo đuổi đam mê thì đòi hỏi là những người chủ sở hữu xe Harley phải là những người rất là thành công trong lĩnh vực của chính họ, cho nên là họ biết chính xác là mình muốn gì và mình cần phải làm gì, và đó đều là những con người có cá tính mạnh và rất là khác biệt. Thì điều khó khăn nhất là làm sao để hài hòa được cái sự khác biệt đó, để tạo nên một tập thể vững mạnh và cùng nhau phục vụ một cái mục tiêu chung, đó là cùng thỏa mãn được đam mê một cách an toàn, đồng thời cùng tham gia được nhiều cái hoạt động có ý nghĩa cho cộng đồng và cho xã hội. Dạ vâng ạ. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về hội Hot cũng như là những hoạt động của hội trong những năm qua. Thì anh Tuấn có nhớ rằng hội Hot của mình đã thành lập trong khoảng thời gian nào không ạ? Như My đã nói từ đầu, Hot là một cái tổ chức
do Harley Davidson bảo trợ. Cho nên Hawk được thành lập cùng với thời điểm thành lập Harley Davidson Việt Nam vào năm 2013. Và trong cái cơ cấu tổ chức của Hawk thì tất cả những người mua xe Harley thì sẽ trở thành một hội viên Hawk toàn cầu. Nhưng mà để được công nhận là một hội viên Hawk chính thức thì cái người chủ sở hữu xe Harley đấy phải đăng ký và tham gia vào một cái chi hội địa phương, hay còn gọi là local chapter. Thì Hawk Sài Gòn là một trong những cái chi hội địa phương của Hawk toàn cầu. Như vậy là tụi em được biết là nếu mà muốn tham gia vào Hawk thì đầu tiên phải là sở hữu một chiếc xe Harley Davidson, và những thành viên đi kèm trong gia đình của mình cũng được tính là thành viên của hội Hawk luôn. Thì có những quy định nào, những quy định chung, những bắt buộc nào để cho những thành viên mới có thể đăng ký không ạ? Thực ra để đăng ký và trở thành thành viên của Hawk Sài Gòn khó mà dễ. Khó là bạn phải sở hữu một chiếc xe Harley. Sau khi mà bạn sở hữu xe Harley rồi thì mọi điều kiện khác là rất là dễ dàng. Để được đăng ký chính thức là hội viên chính thức của Hawk Sài Gòn thì bạn phải điền form theo cái bản đăng ký theo mẫu, phải tham gia các cái hoạt động thường xuyên của Hawk tổ chức và hoàn thành các cái nghĩa vụ tài chính như các cái hội viên khác. Dạ vâng ạ. Và em có nghe đồn rằng có một truyền thuyết là phải trải qua 3 tháng thử thách mới có thể thành một thành viên chính thức của hội Hawk Sài Gòn, phải không anh? Thì anh có thể chia sẻ cái điều đó cho mọi người được biết được không ạ? Chính xác. Như tôi đã nói, mỗi chủ sở hữu xe Harley là một cá thể rất là đặc biệt. Để duy trì hoạt động hội thì cần phải có một tập thể thống nhất, và do đó chúng tôi đề cao cái tinh thần tập thể của các hội viên Hawk để duy trì được hoạt động một cách ổn định và thường xuyên. Đó là lý do tại sao các hội viên Hawk trong Sài Gòn Chapter thì đề xuất là sẽ áp dụng 3 tháng thử thách đối với những hội viên mới. Thì khi mà hoàn tất thủ tục đăng ký thì một chủ sở hữu xe Harley sẽ được xem là một hội viên dự bị, và trong vòng 3 tháng thì hội viên dự bị sẽ bắt buộc phải tham gia các cái hoạt động của hội. Cụ thể là phải tham gia ít nhất là một buổi tập xe do Hawk tổ chức hoặc là do dealer kết hợp với Hawk tổ chức, và đồng thời phải đi ít nhất là một tour. Thì những cái yêu cầu đấy là để đảm bảo 3 yếu tố. Thứ nhất là hội viên được trang bị đủ cái kỹ năng lái xe an toàn cần thiết để có thể đảm bảo sự an toàn cho hội viên và cho những người đồng đội của mình trên đường. Yêu cầu thứ hai là đảm bảo là người hội viên tham gia đấy có thể hiểu và nắm được cái quy tắc di chuyển đội hình của Hawk và tuân thủ các cái chỉ dẫn của road team trong các hành trình. Đây là một cái điều kiện tiên quyết để đảm bảo cái sự an toàn cho tất cả thành viên. Và cái yêu cầu thứ ba là cái hội viên dự bị, hội viên mới đấy có thể hòa nhập được với những hội viên hiện tại của Hawk Sài Gòn. Cho nên là 3 tháng thử thách đấy chúng tôi nghĩ là cần thiết, là để hay mình gọi là để tìm hiểu nhau đi. Khi mà tìm hiểu nhau thành công và cảm thấy là có thể gắn bó được lâu dài thì sẽ chính thức được kết nạp hội viên chính thức, và hội viên sẽ được trao tặng cái phù hiệu Hawk Sài Gòn, phù hiệu Sài Gòn Chapter. Thì khi mà được gắn cái phù hiệu Chapter Sài Gòn Chapter này lên áo thì người hội viên đã được xem là hội viên chính thức của Hawk Sài Gòn. Dạ, mọi người ơi, mọi người có để ý không, trên áo của những hội viên Hawk luôn có những cái huy hiệu rất là đặc biệt, mà mỗi huy hiệu như vậy đều có ý nghĩa riêng của nó. Anh Tuấn có thể chia sẻ thêm để mọi người cùng biết về những huy hiệu này không ạ? Cảm ơn My. Thực ra chiếc áo vest của hội viên Hawk không phải là một chiếc áo bình thường, mà nó thể hiện một cái bề dày hoạt động của người đó, của chính người đó. Và khi mà nhìn vào áo thì người ta sẽ thấy được rằng là cái người chủ nhân của cái áo đấy đã đi những đâu, đã gặp những ai, đã tham gia những hoạt động gì. Vì mỗi cái kỷ vật, mỗi cái pin pack được gắn trên áo này được là những cái kỷ vật mà nó gắn liền với những cái chuyến đi cùng với chiếc xe Harley Davidson. Ví dụ như là những cái patch mà với bạn nếu mà đi ra nước ngoài hoặc là đi ra các địa phương khác, ví dụ Sài Gòn, đi ra Hà Nội hoặc là Đà Nẵng, thì có thể mua may để gắn lên áo là tôi đã đến đây rồi.
hoặc là khi mà gặp nhau, bạn bè gặp nhau thì cũng có thể tặng những cái huy hiệu để gắn lên áo, để xác nhận rằng là những người các cái hội hóc đấy đã có giao lưu với nhau rồi, đã gắn bó với nhau rồi. Và khi mà cái áo nó ra đầy á, thì có thể treo lên trong phòng truyền thống ở trong nhà, và mình có thể tự hào nói với con cháu sau này rằng là ba ông đã từng đi những nơi này, đã từng gặp những người này, như những lại cái kỷ niệm. Dạ vâng, thì em có thấy là trên những cái pin trên áo vest của anh á thì nó có một số cái hình như của nước khác đúng không anh? Thì anh có thể chia sẻ thêm về cái vấn đề này cho tụi em được biết được không ạ? Đúng rồi, như tôi đã nói á, là mỗi chi hội địa phương thì đều là thuộc hóc toàn cầu, và một trong những cái đặc điểm của hóc là các chi hội địa phương đối xử với nhau như anh em một nhà, và thường xuyên có những cái hoạt động giao lưu gắn kết với nhau. Ví dụ như là trong năm 2019 thì hóc Malaysia họ có tổ chức một cái chuyến đi sang Việt Nam, thì hóc Sài Gòn tổ chức đón tiếp từ cửa khẩu Tây Ninh, dẫn đi tham quan Sài Gòn và đưa họ về lại cửa khẩu Tây Ninh sau khi kết thúc chuyến đi. Và một cái chuyến đi khác là hóc Sài Gòn cũng đưa họ đi suốt, đi từ Sài Gòn đến Đà Lạt, Nha Trang, và thậm chí là hóc Sài Gòn thiết kế cho họ nguyên cái chuyến đi đó luôn. Thì ngược lại, thì khi hóc Sài Gòn thực hiện những cái chuyến đi ra nước ngoài thì cũng được cái sự hỗ trợ tương tự như vậy từ phía hóc chapter ở các địa phương khác. Và khi mà gặp nhau thì chúng tôi hay trao tặng những cái kỷ niệm chương, những cái huy hiệu để gắn lên áo, để như là một cái xác nhận cái sự đoàn kết, cái sự gắn bó giữa anh em hóc trong một nhà. Các bạn có thể thấy đằng sau cái áo tôi là có huy hiệu của hóc Campuchia, hóc Thái Lan, hóc Pháp, hóc Korea. Về phía hóc Sài Gòn thì chúng ta cũng có cái kỷ niệm chương được thiết kế riêng để cho hội viên và tặng các cái hội viên hóc khác ở đây. Dạ vâng, thì tụi em rất là cảm ơn những cái chia sẻ của anh. Thì mình chuyển qua một cái chủ đề tiếp theo, đó là về những cái buổi offline của hội. Thì như mọi người đã biết, đối với bất kỳ anh em chơi phân khối lớn nào thì việc có đoàn hội là một điều không thể thiếu sót được. Và thường thì trong những hội nhóm sẽ có những buổi offline định kỳ để giao lưu, kết nối anh em cũng như là học hỏi thêm kinh nghiệm. Thì nếu mà trong thời điểm bình thường, không trong mùa dịch này á, thì định kỳ là bao lâu hội hóc Sài Gòn của mình sẽ tổ chức một buổi offline vậy anh? Chúng tôi tổ chức hoạt động theo tháng và theo quý. Mà đối với mỗi tháng á, thì ban điều hành sẽ lên hoạt động cùng với ban activity để tổ chức ít nhất là một buổi cà phê và tập xe. Đồng thời là trong mỗi tháng thì sẽ tổ chức một tour, có thể là tour trong ngày hoặc là tour đi qua đêm ở những địa bàn lân cận, ví dụ như là Phan Thiết, Hồ Tràm. Đối với mỗi quý thì chúng tôi sẽ tổ chức một Grand Tour. Grand Tour là một cái chuyến đi dài hơn, có quy mô lớn hơn và quy tụ được nhiều hội viên tham gia hơn. Thì cái Grand Tour đấy có thể là kết hợp do tự hóc tổ chức, hoặc là kết hợp với Harley Davidson Sài Gòn, đi những địa phương khác, ví dụ như là đi Đà Nẵng hay là đi Gia Lai, Buôn Mê Thuột. Nên là trong năm 2020 thì chúng tôi cũng tổ chức một cái tour chinh phục tứ đại đỉnh đèo ở Đông Bắc, Tây Bắc Việt Nam, cùng với hóc Đà Nẵng và hóc Hà Nội. Và thường trong những cái buổi offline như vậy anh, thì sẽ có khoảng bao nhiêu thành viên sẽ tham gia? Sẽ thông thường cái buổi offline sẽ diễn ra vào cuối tuần, vào sáng chủ nhật cuối tuần, và những thành viên mà sắp xếp được thời gian thì sẽ tham gia. Thì sẽ tùy thuộc vào cái thời điểm. Để thông thường sẽ có khoảng 20 đến 30 hội viên cùng tham gia. Và những hoạt động chính của những buổi offline như vậy là gì vậy anh? Hoạt động chính là chia sẻ về xe, về kỹ năng lái xe an toàn, làm sao để xử lý các cái tình huống, những sự cố trên đường, hoặc là làm sao để độ chiếc xe nhìn ngầu hơn, dũng mãnh hơn. Em có nghe nói là mình sẽ có những cái buổi tập xe an toàn trong cái buổi offline. Vậy thì cái người hướng dẫn á, thường sẽ là thành viên nào trong hóc Sài Gòn à? Người hướng dẫn là thông thường là anh em road team.
anh em road team á, là những người phụ trách an toàn cho cả đoàn trên hành trình. Và thực ra thì họ là những hội viên lâu năm và có nhiều kinh nghiệm lái xe hơn những cái hội viên khác, và xung phong để hướng dẫn và đảm bảo an toàn cho đoàn. Như anh Tuấn cũng đã chia sẻ thì các anh em ơi, định kỳ tại Harley Davidson Sài Gòn sẽ có những buổi training tập kỹ năng lái xe an toàn cho anh em. Anh em nhớ theo dõi và đăng ký nha. Tôi cũng nói thêm ở điểm này, tức là người Việt Nam lớn lên trên chiếc xe máy. Đây là ưu điểm nhưng đồng thời cũng là nhược điểm. Ưu điểm là chúng ta sẽ không bị bỡ ngỡ ban đầu khi mà tiếp xúc với một chiếc xe Harley. Nhưng mà nhược điểm á, là đôi khi khiến chúng ta chủ quan, nhất là những người mới chơi xe, chủ quan nghĩ rằng là mình có thể dễ dàng điều khiển được chiếc xe Harley, nhưng điều đấy hoàn toàn không đúng. Các bạn tự tưởng tượng một chiếc xe Harley là nặng cỡ khoảng 300-400 cân, và cái dung tích động cơ là đến từ 800 cho đến 2000 cc, và do vậy để mà điều khiển với tốc độ cao, mà đặc biệt là trên những cung đường khó như các cung đường đèo thì hoàn toàn là không dễ. Đó là lý do tại sao những người mới chơi xe nên và cần phải tham gia các cái buổi tập huấn kỹ năng an toàn. Đôi khi có những người có cái tài năng bẩm sinh, lên xe là đã có thể lái giỏi, nhưng mà khi mà gặp tình huống khẩn cấp thì cần phải xử lý bằng phản xạ một cách chủ động. Thì cái việc tập xe an toàn á, nó sẽ giúp cho mình có thành lập những cái phản xạ chủ động để mà giải quyết tình huống như vậy, để có thể đảm bảo được an toàn tuyệt đối trên mọi hành trình. Và hồi nãy em có nghe anh Tuấn nhắc tới những cái Grand Tour, thì không biết là những cái Grand Tour này sẽ diễn ra bao lâu một lần và có một cái Grand Tour nào mà anh Tuấn nhớ nhất không anh? Grand Tour thì sẽ được tổ chức theo quý, là mỗi 3 tháng một lần. Nó sẽ tùy theo điều kiện thời tiết mà chúng tôi sẽ chọn điểm đến. Ví dụ nếu mà đang diễn ra vào mùa mưa ở miền Nam thì chúng tôi sẽ chọn miền Trung hoặc là miền Bắc. Nếu mà miền Bắc đang trong mùa đông thì chúng tôi sẽ chọn ở miền Nam. Thì cái địa điểm sẽ tùy thuộc vào điều kiện thời tiết ở nơi mà dự định đến. Thì cái Grand Tour mà tôi nhớ nhất đó là cái chuyến đi Thái Lan cùng với anh em Hóc Sài Gòn vào năm 2019. Thì đây là một trong những cái chuyến đi ra nước ngoài đầu tiên bằng xe Harley của bản thân tôi và cũng của rất là nhiều người trong đoàn. Thì ngoài những cái trải nghiệm mới lạ trong lần đầu đi ra nước ngoài trên chiến mã của mình, thì chúng tôi còn cảm nhận được cái tình cảm đồng đội của anh em nhà Hóc. Thì đoàn là đi lộ trình là từ Tây Ninh đi qua Campuchia rồi đi qua Chiang Mai, và lúc đấy chinh phục 6.084 phút cua ở Mã Hồng Sơn, rồi về Phu Khẹt và về qua Campuchia về lại Sài Gòn. Thì anh em Hóc Chiang Mai đón đoàn tại biên giới giữa Thái Lan và Campuchia và đi cùng với đoàn suốt hành trình, dẫn đường và đảm bảo an toàn cho anh em trên suốt hành trình. Thì trong suốt hành trình đấy chúng tôi có rất là nhiều những cái kỷ niệm tốt đẹp đối với anh em Hóc Chiang Mai và chúng tôi vẫn giữ liên lạc đến bây giờ. Thì đấy là một trong những cái kỷ niệm rất là ngọt ngào trong cái đối với Harley Davidson và đối với Hóc. Dạ vâng, thì mình sẽ nói về một chút về kỷ lục. Thì không biết là cái kỷ lục nào về một chuyến đi dài ngày nhất của bên Hóc Sài Gòn của mình cũng như là trong một ngày thì hội Hóc của mình có thể đi được xa nhất là bao nhiêu km vậy anh? Đối với những cái chuyến đi mà tôi có tham gia thì chuyến đi Thái Lan là một trong những chuyến đi dài ngày nhất, chuyến đi 10 ngày. Ngoài ra thì có một chuyến đi trong nước cùng với anh em Hóc Hà Nội và Hóc Đà Nẵng, là chuyến đi chinh phục tứ đại đỉnh đèo ở Đông Bắc, Tây Bắc Việt Nam. Trong chuyến đi đấy thì chúng tôi cũng đi tổng cộng là cũng hơn 9 ngày. Dạ, nếu như mà không phải mùa dịch này thì cái việc đầu tiên, cái điểm đến của hội Hóc sẽ là đi đến đâu ạ? Năm nay thì chúng tôi đã lên kế hoạch là sẽ tổ chức một ngày hội gọi là National Hóc Day, tức là ngày hội Hóc toàn quốc ở Đà Nẵng hoặc là Huế. Đã có nhà tài trợ
đã lên chương trình và chuẩn bị vận động thì xảy ra Covid, cho nên là kế hoạch này tạm hoãn. Nhưng mà chắc chắn sau khi mà Covid đã dừng lại, sau khi mà Covid đã được kiểm soát thì chúng tôi sẽ tái khởi động lại cái tour này. Và rất là mong các anh em Harley Owner nếu như có thể thu xếp được thì sẽ cùng tham gia với Hóc và Harley Davidson đi chuyến đi đó để trải nghiệm thêm một phần văn hóa Hóc. Thì trong những chuyến đi trong nước rồi thì còn chuyến đi nước ngoài thì sao ạ anh? Chuyến đi nào mà anh muốn đầu tiên sẽ sau dịch mình sẽ hoạt động? Thực ra cũng chia sẻ với các bạn là trong năm 2019 này chúng tôi đã lên kế hoạch là đi Mỹ vào năm 2020 và chúng tôi cũng đã lên được chương trình đi từ bờ Tây sang bờ Đông. Dự kiến là khoảng 12 đến 14 ngày. Tuy nhiên rất đáng tiếc là kế hoạch cũng không thể diễn ra được do dịch Covid. Cho nên là sau khi mà Covid được kiểm soát hoàn toàn, mọi người đã được tiêm vaccine đầy đủ, thì có lẽ một trong những điểm đến đầu tiên mà Hóc sẽ dự định đi là sẽ đi Mỹ. Và một trong những điểm mà rất là nhiều người muốn đi đó là đến thăm thành phố Milwaukee, là quê hương của Harley. Và chúng tôi cũng dự định là trong chuyến đi tới, nếu mà tổ chức được thì chúng tôi sẽ đến thăm thành phố Milwaukee. Khi mà tham gia vào Hóc thì anh em có thể là thỏa sức đam mê của mình trên những cung đường nè, cũng như là được gặp gỡ, giao lưu và nhất là các hoạt động thiện nguyện nữa nha. Chúng ta đã nghe nói về Christmas Charity Ride là một trong những hoạt động thường niên của Harley Davidson nhằm mang những món quà Giáng sinh ý nghĩa cho những trẻ em nhỏ, cơ nhỡ và hoàn cảnh khó khăn. Harley Davidson Sài Gòn rất vinh dự luôn có sự đồng hành của Hóc Sài Gòn ạ. Và trải qua rất là nhiều năm đồng hành cùng với cái Christmas Charity Ride thì không biết là anh Tuấn cũng như là các anh em trong hội Hóc Sài Gòn có những cảm nghĩ như thế nào qua những hoạt động này Một trong những cam kết của Hóc Sài Gòn Chapter đối với Harley Davidson Sài Gòn là sẽ tham gia tất cả các cái hoạt động thiện nguyện, những cái chuyến Christmas Charity Ride do Harley Davidson Sài Gòn tổ chức. Thì đối với bản thân chúng tôi thì chúng tôi cảm thấy đây là một cái niềm vinh dự. Khi Hóc tham gia thì không chỉ là đóng góp cùng hỗ trợ các cái trẻ em rồi đồng bào gặp khó khăn, mà Hóc còn cùng tham gia để đảm bảo an toàn cho các cái thành viên của chuyến đi trên suốt hành trình. Thì đối với bản thân cá nhân tôi thì đã tham gia được đến nay là được 5 mùa Christmas Charity Ride rồi. Và một trong những cái ấn tượng mà đọng lại đối với tôi đó là cái ánh mắt của những em bé khi mà được nhận quà. Thì anh em Harley Davidson Sài Gòn thì rất là có tâm lựa chọn những nơi, những cái địa điểm mà thực sự là họ đang rất là cần giúp đỡ. Và cái mùa Christmas là cái mùa lễ hội như các bạn biết rồi đó, ở đâu cũng có các cái chương trình ca nhạc, rồi trẻ em thì được quà tặng, rồi có áo ấm để mặc. Nhưng mà những trẻ em ở vùng cao thì họ rất là khổ, họ không có không có đồ chơi, không có đồ ăn để không có áo để đảm bảo cái nhu cầu sinh hoạt hàng ngày. Nhưng mà những cái chuyến đi như vậy là đem đến cái niềm vui cho trẻ em rồi đồng bào miền xa. Và tôi vẫn còn nhớ có những cái chuyến đi mà những thành viên trong những thành viên trong chuyến đi, thậm chí là bác David là tổng giám đốc của Harley Davidson Việt Nam cũng khoác lên mình cái bộ trang phục của ông già Noel, lái xe đến tận buôn làng để tận tay phát quà cho trẻ em. Và trẻ em ở đấy họ cảm giác như là họ thực sự là được ông già Noel đem trao tặng quà và đem đến niềm vui. Và đó là những cái kỷ niệm mà tôi nghĩ là rất là ý nghĩa trong cái cuộc đời trong cuộc đời của mình. Dạ, một lần nữa thì Harley Davidson Sài Gòn xin gửi lời cảm ơn đến Hóc Sài Gòn đã cùng nhau giúp đỡ những trẻ em nghèo khó khăn và cùng ủng hộ nhau trong suốt những năm qua. Hy vọng là trong thời gian sắp tới, Hóc Sài Gòn sẽ cùng Harley Davidson Sài Gòn tạo nên những dịp ý nghĩa như vậy nữa. Vậy là My không biết rồi, bên cạnh những chương trình cam kết với lại Harley Davidson Việt Nam thì hội Hóc Sài Gòn còn có những hoạt động thiện nguyện riêng do chính Hóc tổ chức. Và anh Tuấn có thể chia sẻ cho em về những cái chuyến thiện nguyện anh cảm thấy ý nghĩa nhất không ạ? Chính xác.
để sở hữu được một chiếc xe Harley Davidson và để có thời gian để theo đuổi những cái đam mê, những sở thích cá nhân, thì chắc chắn là chúng tôi là những người rất là may mắn. Và mỗi thành viên của Hóc Sài Gòn Chapter đều cảm nhận được thấy điều đấy và có cái sự thôi thúc là muốn đóng góp trở lại cho xã hội để làm sao đó để mình không chỉ là đi chơi mà mình có những cái hoạt động thiết thực hơn, ý nghĩa hơn để cùng lan tỏa cái niềm vui đến cho cộng đồng. Và đó là lý do tại sao hàng năm thì Hóc tổ chức ít nhất là 2 chuyến đi thiện nguyện. Thì các cái địa điểm mà chúng tôi hay lựa chọn là các trường học dành cho các bé ở miền sâu, miền núi. Thì trong năm 2020 chúng tôi đã tổ chức tặng quà lễ khai giảng cho các bé ở trường tiểu học Tôn Đức Thắng, Chư Sê, Gia Lai, và đồng thời xây công trình phụ cho các trẻ em dân tộc nội trú ở trường phổ thông trung học Trường Chinh, cũng ở Chư Sê, Gia Lai. Ngoài ra chúng tôi còn có nhiều cái hoạt động tương tự như vậy ở những nơi khác. Và chia sẻ cho mọi người một thông tin cực kỳ thú vị là trong khoảng thời gian gần đây, trong mùa dịch Covid này thì Hội Hóc Sài Gòn đã đóng góp 4,2 tấn gạo, tương đương với khoảng 50 triệu đồng cho quỹ phòng chống Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh. Và toàn bộ số tiền này dùng để mua gạo được lấy từ quỹ từ thiện của Hóc Sài Gòn để đảm bảo là các chiến sĩ có gạo ngon đại diện cho Hóc Sài Gòn đã xuống tận Tiền Giang để chọn gạo và đem đến cho mặt trận Tổ quốc. Và cũng như trước đó thì Hóc đã ủng hộ 50 triệu xây nhà tình thương tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Như vậy, tính từ đầu năm 2021 cho đến nay thì Hóc đã ủng hộ hơn 100 triệu đồng cho các hoạt động thiện nguyện. Thì cái điều này em cảm thấy là một cái việc làm rất là ý nghĩa của anh cũng như là các anh em trong hội. Anh Tuấn, anh có điều gì muốn nhắn nhủ đến những thành viên mới hay là những anh em sắp gia nhập hội không ạ? Đối với các anh chị là những người đang và sẽ sở hữu xe Harley, các anh chị là những người rất là may mắn, và tôi mong rằng là các anh chị sẽ lan tỏa cái niềm yêu thương đến cho cộng đồng, cho xã hội, và cùng tham gia với các cái hoạt động thiện nguyện với Harley Davidson Việt Nam và với Hóc Sài Gòn Chapter. Bản thân của My thì cũng đã từng tham gia những hoạt động thiện nguyện nhỏ và cảm giác lúc đó rất là vui khi mang niềm vui đến cho người khác. Thì chắc hẳn các anh em chơi xe có niềm vui nhiều hơn nữa bởi vì được thỏa sức đam mê cũng như được thực hiện những hoạt động cực kỳ ý nghĩa. Và có thể các bạn chưa biết, Harley Davidson là một hãng xe chuyên sản xuất những mẫu xe mô tô cơ bắp và đồ sộ. Chúng ta có thường nghĩ là những mẫu xe này chỉ phù hợp cho cánh đàn ông, những anh to con, cơ bắp. Nhưng thực ra thì có một cộng đồng chị em luôn sở hữu và đồng hành cùng các anh em trong những chuyến đi. Và anh Tuấn ơi, em được biết là trong Hóc Sài Gòn của chúng ta có một hội nhỏ tên là Hóc Lady phải không anh? Đúng là như vậy. Thực ra cái Hóc Lady là một trong những cái chi hội ở phía trong từng Hóc địa phương. Chúng tôi bắt đầu phát triển Hóc Lady là xuất phát từ một cái nhu cầu hết sức thực tế, là khi mà anh em đi tour thì không thể thiếu những người phụ nữ ngồi đằng sau mình. Thì để cho các chị đỡ lo lắng hơn khi mà các anh đi xa, đúng không anh? Yeah. Đúng rồi. Và thực ra thì trong các chị để mà ngồi trong suốt hành trình trên chiếc xe Harley thì không phải là một điều dễ dàng. Nếu mà các bạn đã từng ngồi thì các bạn sẽ biết đấy là một trải nghiệm không hề dễ dàng. Nóng, bụi, buồn ngủ. Nhưng mà để mà ngồi được với các anh thì thứ nhất là các chị phải có tình yêu đối với các anh, và thứ hai phải có niềm đam mê đối với cái xe, niềm đam mê nhất định đối với cái xe thì mới có thể ngồi được. Và cũng đồng thời là để đáp ứng cái sự lo lắng của chị em là nếu như các anh em đi trên đường thì liệu có gặp vấn đề gì không, rồi sinh hoạt như thế nào. Thì các cái hoạt động của Hóc thì luôn luôn là khuyến khích gia đình cùng tham gia. Và đó là lý do mà Road Team của Hóc cũng tổ chức tập cho các chị em tập lái xe để có thể hiểu hơn về chiếc xe. Và khi mà các chị kiểm soát được chiếc xe rồi thì các chị cảm thấy rằng là tự tin hơn và khi mà ngồi sau xe, và đồng thời các chị cũng an tâm hơn nếu như là mình không thể cùng tham gia được với ông xã trên trong một cung đường.
Thì cái mục tiêu cuối cùng mà chúng tôi hướng đến là hai vợ chồng có thể san sẻ một cái niềm vui, đó là cùng nhau lái xe đi tour. My bật mí cho cả nhà cùng biết nha, chỉ có tại Sài Gòn thì mới có Hop Lady thôi. Và Hop Lady đã phá vỡ rào cản về suy nghĩ chỉ có phái mạnh mới lái được những chiến mã như thế này. Và không phân biệt độ tuổi, không phân biệt giới tính. Chỉ cần bạn có đam mê với Harley Davidson, bạn mong muốn những cung đường dài và đẹp, những chặng đường xa và cực kỳ phiêu lưu, cùng với đó là những hoạt động đóng góp thiện nguyện vô cùng ý nghĩa, thì còn chần chờ gì nữa mà không đăng ký trở thành một thành viên của Hot ngay lập tức như nào? Tổng kết lại, chúng ta đã nghe anh Nguyễn Anh Tuấn chia sẻ về hội Hot cũng như là rất nhiều những hoạt động của chuyến đi. Thì anh ơi, những dự định để phát triển hội Hot lớn mạnh hơn nữa, anh có thể chia sẻ cho mọi người cùng biết không ạ? Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái việc kết nối với anh em Hóc ở Hà Nội và Đà Nẵng để phát triển Hóc Ba Miền cùng phát triển lớn mạnh. Đồng thời là chúng tôi sẽ cố gắng tổ chức nhiều cái chuyến đi và những cái buổi giao lưu hơn với các anh em hội nhóm khác ở trong nước và ở nước ngoài, để cho mọi người để cùng lan tỏa văn hóa Hóc. Dạ, bây giờ cũng đã gần tới phần kết của chương trình, thì không biết là anh Tuấn có một lời nào nhắn nhủ tới các anh em biker nói chung cũng như là các anh em trong hội Hot nói riêng không ạ? Chiếc xe chỉ là phương tiện, điều quan trọng là chúng ta tìm được một cộng đồng và phát triển được cái mạng lưới, những mối quan hệ, những người có cùng sở thích, có cùng đam mê, lòng nhiệt huyết và có cái nhiệt tâm đối với cộng đồng. Hóc Sài Gòn sẽ là một cái địa chỉ để mà những người chủ xe Harley có thể cùng tham gia, để mà có thể chia sẻ, san sẻ cái niềm đam mê của mình và cùng nhau thực hiện nhiều cái hoạt động ý nghĩa để đóng góp với cộng đồng. Và các bạn có thể liên hệ và tìm hiểu thêm về Hóc thông qua fanpage ở trên Facebook là Sài Gòn Hóc Original. Qua cuộc trò chuyện vừa rồi đã giúp cho chúng ta hiểu được phần nào hội Hóc cũng như là vị chủ tịch của chúng ta, anh Nguyễn Anh Tuấn. Và tập 2 của Freedom Story tới đây cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Và thay mặt cho Harley Davidson Việt Nam, một lần nữa, em Thông và My xin cảm ơn anh Tuấn đã tới đây chia sẻ những câu chuyện, những trải nghiệm của mình về Hot cho tụi em được biết ạ. Và đây là một món quà gửi đến anh để lưu niệm. Dạ, xin gửi anh ạ. Cảm ơn anh Tuấn và cũng như là cảm ơn tất cả các quý vị đã đón xem tập 2 Freedom Story, và chúng ta hãy cùng chờ đón xem tập 3 sẽ như thế nào nha. Xin chào Và hẹn gặp lại trong số tiếp theo.